Việt à, dạo này chú mày vẫn khỏe chứ? Hôm nọ tao có cho quân sang nhà mày cắm nhờ cái giàn khoan dầu. Tại tao thấy chỗ mày có cái mỏ dầu khí ngon phết. Nhưng có vẻ mày chưa đủ khả năng khai thác được thì phải. Bên tao thì vừa chế tạo xong một giàn khoan có tên là HD981, cũng khá là hoành tráng. Tao coi mày như hàng xóm tốt mới sang nhà mày khoan thử đấy. Giàn khoan à? Tao đề nghị mày khiêng con mẹ nó về nước đi. Việc làm của bọn mày đã đi ngược lại với luật pháp và thông lệ quốc tế, và đặc biệt là đã vi phạm nghiêm trọng chủ quyền biển đảo của Việt Nam. Anh ơi, chúng nó mang cả tàu chiến sang đây rồi. Chú đéo phải xoắn. Tao không sợ chúng mày đâu. Giỏi. Chúng mày dám đối đầu với tao sao? Có biết hậu quả sẽ thế nào không? Nhịn thế là đủ rồi. Mày điên à? Đúng là mày điên thật rồi. Cứ cho là như thế đi. Còn run xéo mãi cũng phải quằn thằng khốn ạ. Bình tĩnh đi nào. Khoan chút dầu thôi, gì mà nóng này. Tao nhường nhịn bọn mày rất nhiều rồi. Nhất là cái vụ mày cho quân liên tục cắt cáp tàu Bình Minh 02 của Việt Nam. Hôm nay chúng mày lại ngang nhiên cắm giàn khoan vào nhà tao. Như vậy là đã xúc phạm đến lòng tự tôn dân tộc của toàn bộ nhân dân Việt Nam. Đừng chém gió nữa. Tao thách mày dám bật tao đấy. Không tin như thế. Này thì khoan dầu này. Quân đội sao rồi? Đủ chiến anh ạ. Đây là các thanh niên sẵn sàng ra chiến đấu. Xếp hàng nào. Các bạn trẻ, không ở nhà học bài đến đây làm gì vậy? Khi Tổ quốc bị xâm lăng, chúng tôi cũng muốn ra trận đánh giặc. Ôi các chàng trai, nói hay lắm. Chúng tôi không muốn dùng bàn phím để thể hiện lòng yêu nước nữa. Chúng tôi muốn chiến đấu như một anh hùng dân tộc thực sự. Vậy sao? Cậu kia, muốn ra trận thật không? Rất muốn ạ. Còn cậu kia, đã bao giờ đánh giặc tàu chưa? Mới đánh bằng bàn phím nữa. Cậu cũng giống nó. Việt Nam ơi, sẵn sàng chiến nhá. Chiến, chiến, chiến.